Kính chào quý vị các bạn. Calaman đang có mặt tại phim trường Pixel Studio số 1 đường Nguyễn Văn Lượng. Hôm nay lại tiếp tục quay cái đợt thứ 2 của Thiên đường ẩm thực. Mình vô để mình kiếm Khương Dừa để coi tình hình như thế nào và tổng kết coi là hai anh em coi tổng kết là gom được bao nhiêu để ngày mai thì chỉ còn có chưa đầy 24 tiếng nữa thì ngày mai là đoàn của Calaman sẽ di chuyển ra Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên. Em ơi cho anh được. Đang làm cái gì vậy? Test game hả? Đang để coi ai đây. Đang test game hả? Dạ, mang này nó cái phim cho mọi người. Dù gì cũng là dù dài cũng nhà mình. Thật là bất ngờ khi ở nhà có mượn rượu đôi dài thì ra đường phải mượn dài người ta. Thôi biết gì. Chào anh. Chào em. Ủa? Trinh mà nhìn không ra. Ôi ôi. Em biết đây là tin vui hay tin buồn đây? Nó đẹp quá nhìn không ra luôn á. Dạ em chào anh. Ơi chào em. Đang test sao? Đang test game hả? Đang test game hả? Dạ. Ủa anh Khương lên đó. Test luôn. Ủa sao hôm nay em gầy đúng không? Dạ. Không tại em mặc cái này che lại á. Trời. Match với sếp luôn đó. Match với anh luôn. Ê Khoa, có đem áo vest không? Có. Là giờ mỗi lần mà chồng em FaceTime cho em nói là anh đang làm gì vậy? Anh đang coi Calaman. Ủa em có chồng rồi hả? Dạ, em đã kết hôn rồi. Ủa vậy hả? Em kết hôn online. Có không? Thế em kết hôn online thôi, thì chưa về Việt Nam. Tại đâu có mời đâu biết. Không chưa kết hôn online thôi. Đã mới còn bên đó kẹt dịch. Bạn này là đấu trường Tiếu Lâm nè, để anh nhớ không nhầm nè. Dạ. Nhưng mà nó không có hợp với. Đúng không? Dạ. Em tên gì anh quên mất rồi. Em không Phương Lan hả? Hai chân đó, chúng ta là một đôi. Ok. Cho em hoài. Còn Khả Như thì thôi biết rồi. Khả Như quá. Hôm nay Khánh Như đi không có mang giày đâu, mang dép lên. Một chiếc dép 6 triệu. 9 triệu chị. 9 triệu xin báo giá luôn. Nhưng mà không được mang lên. Một đôi 9 triệu. Hôm nay đi xin gì đúng không? Đúng. Wow, chuyên nghiệp nè. Mình mặc đồ. Ủa Ngân. Giáp đốc luôn. Em Giang nó lại nghe với ta. Ủa anh Khương đâu? Anh Khương ở đâu rồi? Chị có tay nghe em chị lấy đi. Có thấy đâu? Ủa? Không nhìn ra luôn nãy giờ tưởng Đạt. Mặc áo caro nhìn nó cười à. Hả? Mặc áo caro nhìn. Cái rồi gì mắc cười, trời cái sáng nha bao nhiêu người hỏi, tao livestream bao nhiêu người hỏi mua này ở mắc cười. Nhớ lại cái thời học sinh mặc áo caro. Thích không? Nghe giọng ai quen quen vậy? Vậy... Dạ. Bình thường mặc đùi cho anh em quần dài. Thì hôm nay đi gặp đối tác phải mặc quần dài chứ. À, chừng nào đi miền Trung? Mai anh đi. Ủa mai anh đi hả? Ừ. Em mốt. Ngày mốt hả? Ngày nay mình đi là ngày bão vô luôn á. Thấy báo đài báo là Thì mình em chỉ sợ là không bay được thôi. thì mình canh bão vô mình mới đi mà. Nhưng mà bão thì đâu bay được. Phải được, bay trong bão luôn. Làm như anh lái máy bay vậy. Nhưng mà anh thì khả năng là cao tại vì ngày anh là ngày 22 đúng không? Ừ. Em là ngày 23 là cái ngày bão vô á. Không có vô đâu, là anh đi kìa cao. Thì hy vọng là vậy thôi. Hy vọng. Nước chưa rút mà bão vô là mệt lắm. Ừ. Anh em mấy người. Ảnh hưởng gì tới cậu? Hả? Nó đi hơi đông. Nhà cậu ngoài kia. Có chứ. Miền Trung mà nguyên giải miền Trung bị hết luôn. 12 cái biệt thự ở ngoài là giờ mưa là nước nó ngập. Nói bậy bạ nữa. Tivi, tủ lạnh đồ là nó. Mộ mẹ em cũng em còn đang sợ đây này. À. Em là ở xã nào, huyện nào? Em ở Tam Kỳ. À. Rồi mộ dòng họ nữa, nhà thờ tổ nữa. Nước ngập lên láng. Là này còn quay ngày nay với ngày mai đúng không? Ngày mai em quay xong là sáng 4 bay sớm luôn. À là sáng 23 em bay luôn hả? Sáng 23 Khương nó cũng ra sau nè. Anh bay đâu hết rồi anh đi ra đâu? Không, anh ra Quảng Bình trước.
Anh bay Anh ra Quảng Bình, rồi xong từ Quảng Bình anh vô Quảng Trị là anh vô ra Huế. quan trọng là cái đường là giờ chưa đi được. Không thì để mình đang có phải tìm đường chứ. Chắc đi đường sông quá. Thì phải có đường chứ, phải tìm đường chứ. Mà đi đường sông là phải có người bản địa người ta dắt mình đi chứ. Có phải kiếm nhiều nhóm lắm. Là anh bay thẳng ra Quảng Bình luôn hả? Anh ra Quảng Bình. Tới Đông Hạ hả? Ừ. Rồi Em bay Huế. Rồi sáng mai anh bay là khoảng 8:30 anh tới, thì anh đi Quảng Bình tới chiều tối, là từ đó anh chạy ra Quảng Trị luôn, ngủ Quảng Trị. Rồi ở Quảng Trị thì mình ở một ngày Quảng Trị là 23, rồi sáng 24 là anh đi thẳng vô Huế luôn, ở Huế hai đêm. Mà bây giờ nghe nói là ở Quảng gì ta, ở Hà Tĩnh mới nặng nữa nha. Giờ Hà Tĩnh là mới nặng. Ừ. Còn mấy cái chỗ kia thì tính ra nước bắt đầu rút đi. Thì thôi nước rút đi thì mình là đi làm nó cũng dễ hơn. Còn nước mà ấy là vô không nổi đâu. Chết Chỉ luôn. sợ sạt lở thôi. Đó là sợ nhất. Đó. Nước mình chạy được chứ sạt lở mình đâu chạy được. Đâu biết hồi nào sạt lỡ đâu, mình đang ngủ rồi sao? Mà giờ này đang đi đoàn hơi đông nữa, đang lo nữa. Anh đi nhiêu người? 40 người. Trời ơi. Đông thì được cái lợi thế là anh làm Chia ra nhóm ra đi. Chia nhóm làm đi. rất là nhiều người, nhiều chỗ. Nhưng mà cái di chuyển nó sợ. di chuyển thì cũng may mắn là có một cái đơn vị xe, họ lo cho mình 5 chiếc luôn. Nhưng mà những cái đường mà không đi xe được thì sao? Thì chắc anh nghĩ họ rành, họ tính được. Đương nhiên là có các nơi, các nhóm thiện nguyện các nơi đó, nhóm Quảng Bình, nhóm Quảng Trị, nhóm Huế. Ở Huế thì lại quá xịn rồi, Huế với Quảng Trị thì cũng có mấy nhóm xịn. Còn Quảng Bình ngày mai là vẫn đang chưa tính được. Rồi Quảng Bình là anh đang muốn đi vô những cái chỗ mà người ta chưa đến, khó đến. Trời ơi, chỗ đó rất là nguy hiểm luôn á. Thì giờ phải tính thôi, nếu nguy hiểm quá là thôi. Nhưng mà phải có người ở đó người ta bày cho mình đi chứ. Có liên hệ với ủy ban xã với lại chỉ huy ban chỉ huy quân sự rồi. Thì họ hứa rồi. Nguy hiểm quá, người ta đâu cho mình tự đi đâu. Thì bởi vậy phải tính, nói chung là chuyến này đi cũng sợ chứ. Sợ. Nhưng phải đi chứ giờ sao giờ. Thấy anh Hoài Linh hôm nay sáng nay đăng Thế mà Linh đăng là nói chung là không có ai mà im lặng vậy, ai cũng có làm hết trơn, nhưng mà mỗi người có một cách làm khác nhau thôi. Đúng rồi, đó là anh phải nhiều khi hơi lộn xộn. Mỗi người chút, nói chung giờ người nào 20 triệu cũng ok nữa, 2 triệu cũng ok, 200.000 cũng ok, mỗi người một chút đâu ảnh hưởng gì đâu. Và rất nhiều nhóm họ quyên góp mà họ đâu có tên tuổi, đâu ai biết họ. Họ cũng... Mà đâu phải lúc nào cũng ấy, thí dụ như anh em mình nghệ sĩ, các anh em nghệ sĩ hay là như mình hay Khương Dừa thì còn có người biết, thì cái đó qua đó mình có cái cầu nối để mình kêu gọi nó đông đảo hơn, chứ còn nhiều người họ vẫn âm thầm họ làm. Anh có mấy nhóm mấy đứa em á, nó làm nó đi phượt không mà nó tổ chức lặn hụp ngoài đó còn 10 ngày rồi đó. Người đó mới là... Có nhiều bạn là các cái nhóm, một số bạn nhóm phượt nè, nhóm mà đi nhiếp ảnh nè. Anh có mấy anh em đi 9-10 ngày, 10 mấy ngày luôn. Mà nhóm đi có đâu đó khoảng chục anh em rồi, mua xuồng phao rồi cứ vậy đi bằng xuồng phao luôn, không có nhờ rồi địa phương luôn mới ghê chứ. Là nhiều người ta tính là ta đi buổi chiều hay là 1 ngày 2 ngày, người ta thấy thương quá người ta đi vài ngày luôn. Không thì có không về được luôn á. Thấy thương. Qua Tiên là nó về chiều tối hôm qua mà tại vì Tiên ở gần khu anh, gần nhà anh luôn. Ủa vậy hả? Ở ngay sau lưng nhà anh. Hả? Thấy về bà con cũng rần. Mà đi mà nó đi tuần lễ giờ thấy đuối rồi. Gái nữa. Gái mà đi xa luôn. Thôi, nói chung mỗi người chút xíu bà con ơi. Cảm ơn quý bà con hôm nay đi qua đây, qua gặp Khương Dừa để coi tổng kết phía Khương Dừa nhận được nhiêu. Bà con cũng gửi được 1 tỷ mấy. 2 tỷ mấy, chắc còn nữa. Lại lúc đầu mình cũng tính mình tự mình đi thôi, nhưng mà khi mình ấy là bà con lại rất nhiều người ta cứ kêu sao không đi để gửi á. Họ cũng sợ. Mấy bà con hải ngoại cũng cho nhiều lắm á. Mà họ sợ nữa. Ví dụ như gỡ em mấy anh Linh rồi mà kêu gần ta lên là ok, tại vì là những cái nơi họ tin tưởng. Chứ còn bây giờ lừa đảo mà kinh hoàng luôn mà nói. Sao có nhiều người ác vậy trời. Lừa đảo nhắn tin rồi mạo danh rồi nó tạo Facebook giả rồi nó nhắn Zalo tùm lum. Nội mà mình lo mình xử lý rồi mình đối phó với cái đám đó cũng hết thời gian. Thôi đừng đối phó chi, bắt được đứa nào nhốt đứa đó. Bắt nhốt vì mình đâu phải công an đâu. Tạo xong rồi nhắn người ta, xong người ta gửi Zalo người ta tưởng thiệt. Mà nhiều người cũng hiền lắm, khờ luôn. Không kiểm tra luôn hả? Không kiểm tra luôn.
Rồi nói ủa sao có một Facebook là để mà nó tạo Facebook là giống anh luôn phải không? Anh nói mà anh chỉ người ta phải click vô đó luôn để mà coi nó đúng, mà người ta cũng không làm. Xong người ta tự động người ta chuyển tiền cho nó luôn. Xong rồi nhắn ngược lại, ủa cho mệt mỏi. Rồi mà ngồi mình mở tin nhắn đọc thôi là cũng đủ xỉu rồi đó. Tin nhắn rồi xong rồi tiền tới chưa anh ơi, tiền tới chưa Nga ơi, riêng đó là sáng đêm luôn. Nhưng mà làm thôi chứ còn giờ suy nghĩ gì nữa, cứ phải vậy. Sáng mai anh bay sớm. Giờ quay hả? Quay. Ừ. Bữa tới cái ăn lẩu dê, ăn dê ngon quá mà chưa lên clip được. Thôi để cho Bảo lũ em lên clip. Giờ khổ lắm. Buôn bán hay kinh doanh vẫn phải kinh doanh mà vậy chứ mà giờ up clip lên ngồi ăn là cũng bị chửi nữa. Không hiểu nổi. Téo lầm. Thôi giờ xuống quay. Ok. Để nó hỏi Khương coi Khương. Si cà que nó không biết ổng được kiếm. Ừ. Ủa em bữa nay em được nhiêu rồi? Mình nhánh của em á ước chừng thôi. Hôm qua là em cộng từ tiền tài khoản á, tiền ở trong tài khoản với lại tiền cửa hàng á, là được 750. 750. Dạ. Bên này là 1,2 tỷ mấy chục rồi đó. Rồi hôm nay là em nhận khoảng hôm nay em nhận sáng giờ là 100, khoảng 300, khoảng 300 nữa, với lại bên cửa hàng bên kia chắc cũng khoảng 100 nữa, chắc 400 ạ. Là em hơn tỷ rồi đó. Trong hôm nay em hơn tỷ á. Anh chắc nghĩ chắc không hôm nay anh hơn 1,5 tỷ. Hy vọng là hai anh em mình 4 tỷ, 4 tỷ. 3 tỷ thôi, cứ 3 tỷ trước đi. Ở đây coi hôm nay nhiêu tiền rồi anh sẽ chia ra. Vậy có lý nào kia nói chuyển tiền qua anh ta? Chuyển tiền ra anh phân ra luôn đi. Phân ra bao nhiêu bao thư vậy? Thì bây giờ ấy thì em giờ thí dụ cộng cuối ngày hôm nay bao nhiêu em chuyển qua cái đẹp mà chuyển được không ta? Chuyển cục được không ta? Ừ chứ cũng được, rồi xong mình ra anh sẽ rút anh phân ra bao thư. 3, 2, 1. Tại vì mình tính mình đi 1.500 đúng không? Hay là em đi rút không? Đi rút rồi đứa nào lấy đi. Đâu biết. Đứa kế toán nào lấy là được. Mà ra ngoài á. Vậy hết ngày nay là em khoảng 1 tỷ mấy là em chuyển tỷ mấy, mà chuyển ngân hàng nó cho chuyển tỷ mấy luôn không ta? Không biết nữa, không có rành mấy vụ này. Ai chứ mình với Khương Dừa là hai trò giống nhau lắm, cái vụ tiền bạc dở lắm. Hôm qua ngồi đếm tiền, đếm sáng là ta đếm lộn tới lộn luôn. Hôm qua ngồi cộng quay clip 1 tiếng mấy, giả cơm cười quá trời luôn. Ủa cơm cho anh em ăn á hả? Giả cười quá trời luôn. Còn dư không? Còn dư hộp nào không? Còn anh. Vậy hả? Thôi làm miếng luôn, đói quá. Thịt gà hay là cá? Anh ăn trước đi xíu em ăn. Thôi giờ ăn giờ nói chuyện. Rồi, vậy. Đơn giản. Đấy. Hả? Ừ. Hôm nay cơm đặt hàng ở chỗ khác phải không? Đúng không? Bên Coleman mà. Không phải. Phải Coleman không? Phải. Coleman. À Coleman hả? Dạ. À, đặt xong rồi để sẵn vậy luôn. Đem sẵn vậy. Rồi đây. Có đũa không? Cho anh đũa với nước tương. Thì giờ mình bây giờ chiều nay phân tiền ra nè cho nó. Vậy là chiều anh nghĩ là mình đừng cái mình không có ông anh phân rồi lúc em ra đó chia ra. Mình đi chia là mấy tốt thì mỗi tốt sẽ cầm bao nhiêu tiền. Hình như nó không có cho chuyển một lần nhiều quá anh ơi. Hạn mức bao nhiêu á. Tài khoản cá nhân á. Còn phải em phải ra hoặc là em ra hỏi đi coi mấy đứa này kêu mấy đứa nó. Hoặc là em ra ngân hàng em rút 1 tỷ rồi đứa nào tới đó em giao luôn vô luôn. Anh biết sao? Họ để hỏi kế toán liền. Hỏi kế toán đi, hỏi toán nhanh đi.
Để nội mà anh nói ngồi phân tiền ra cũng hết giờ đó, phân tiền rồi dán lại luôn cho đâu nó rõ ràng phải không? Em hỏi chút. Đó, mình tính ví dụ 1.500, ví dụ anh nói mình làm 1.500 phong bì đi, trước mắt là vậy, Dạ. đúng không? 1.500 phong bì, rồi mỗi phong bì trước mắt mình bỏ, nghĩ chứ bỏ 2 triệu đi. Giờ là Dạ. tình hình anh em mình có khả năng được 3 tỷ, đúng không? Chắc 3 tỷ được hơn. Chắc 3 tỷ thì mình gọi 1.500 phong bì là mình được là một phong bì 2 triệu là 3 tỷ. Đó, còn lại cái số mấy cái số tiền kia là Lâu Trúc ơi, cái tài khoản cá nhân của anh mà bây giờ mà chuyển 1 tỷ là được không ta? Không được phải không? Chuyển cao nhất là nhiêu? đó. Chuyển cao nhất là 300 rồi nè. Mỗi lần 300 hả? Trong ngày có được 300 mà. Chứ đâu phải mỗi lần 300 thì đâu có nói gì trong ngày chỉ được 300 phải không? Bây giờ sao ta, chắc phải đi ra ngoài rút Thì đi. nên anh rút Nhưng mà phải báo quỹ thì sẽ rút được chứ, tại vì rút nhiều quá à. Thôi vậy phải ra trực tiếp rồi. Nó mà anh phải báo tiền thì anh muốn thì Ủa, có nước tương báo bẩn không? báo qua bên cao ta rút. Có nước tương không, trong. anh rút bên Gò Vấp, anh đang bên Gò Vấp mà. Ủa vậy hả? Em chỉ sợ là cái chi nhánh nó nhỏ quá anh không cho anh rút được thôi, nó không có tiện. Vậy hả? Em sợ vậy thôi, thì anh cứ đi thử rồi anh nói anh rút. Rút 700 hay chuyển 300 được không? Thảm không bà con? Chuyển trước ha, chuyển thử rồi. Anh chuyển thử Đang nước tương. còn 300 thôi được không? Còn nếu mà không được thì anh chuyển mỗi một lần 100, anh chuyển 3 lần như vậy. Như ý anh là trong ngày nay cần chuyển 1 tỷ. Không được, chắc chắn không được. Thôi, không được phải không? Trúc, Dạ. anh nè, Tiền nè. Dạ, bây giờ dạ. cái tiền á, tầm mình chiều nay là trong chiều nay mình phải ngồi mình phân tiền ra đó. Sáng em ngồi em chốt lại số với lại chỗ ngang hết rồi thì giờ em biết là em có bao nhiêu tiền rồi đó, nhưng mà bây giờ nghe vẫn còn đang trên đường thu, Không. nghe vẫn chưa xong. Bây giờ vậy nè. Ủa tiền đô nữa anh ơi. Anh đang thu đó, anh đang thu tiếng em, Tiền đô. tôi đang quay luôn á. Bây giờ vậy nè, Dạ. mình dự kiến là mình sẽ có 1.500 phong bì, đúng không? Mình đi 1.000, mình sẽ đi là 1.000, cố gắng sẽ đi được hơn 1.000 hộ. Bây giờ mình chuẩn bị 1.000. Một phong bì bao nhiêu? Bây giờ anh nghĩ là bây giờ mình có thể gom được 3 tỷ thì mỗi phong bì là 2 triệu. Một phong bì 2 triệu. Thì mình chia ra cho 1.500 phong bì. 1.500 phong bì rồi. Dán lại luôn. Anh có cái đây là số maximum chưa? Không, maximum. Em có cần dự phòng Không. cho anh không? Cái đó tính sau. Dạ, rồi. Mình cứ chuẩn bị trước, đúng không? Nếu không hết thì có thể xong mình tính sau nữa. Dạ. Nhưng mà trước mắt là mình phải có tiền để mình ra, mình còn phải mua đồ, mua đạc, nhu yếu phẩm tùm lum nữa. Dạ. Nhưng mà anh muốn là mình đưa 1.500 phong bì, tức là bà con người ta sẽ nhìn thấy mình đã sử dụng 3 tỷ tiền mặt rồi. Còn mình phát chưa hết thì mình tính sau. Lúc đó về công bố sau. Được chưa? Đó. Chứ mình không thể cầm một cọc tiền rồi muốn phát nhiêu phát. Anh không muốn làm theo cách làm đó, hiểu chưa? Ví dụ như cầm giờ anh Khương cầm sắp cái mình cho người 500, người kia 2 triệu, người nọ 3 triệu, 5 triệu thì Cái đó là chưa tính tiền của em với anh vô không? tính rồi. Dạ của em tính rồi hả? Tính rồi. Của anh. Tiền của em với anh là bên đấy. Tính rồi hả? 200. À. Rồi còn tiền của Đưa cái đó này. không, mình sẽ có công bố hết. Bên chỗ bên anh sẽ công bố hết. Còn bên chỗ em thì em ghi tổng cộng là nhiêu là được rồi. Dạ. Còn bên anh vì anh có ấy hết, anh đã ngay từ đầu rồi. Đó. Ra chút. Vậy bây giờ em Dạ, gì chiều nè. nay làm tiền ha. Ra Bây phong giờ- bì ha. Không, anh nghĩ là mình ngồi mình sẽ phân tiền ra, mình quay luôn cho bà con ta thấy luôn. Bây giờ là 12 giờ rồi, chắc khoảng 2 giờ có một bạn qua anh để Đúng anh đưa rồi. tiền đô đi đổi rồi anh rút tiền rồi Bây giờ nè, rồi xách bây giờ về. tiền đô của anh Khương bao nhiêu anh Khương chốt lại đổi lần luôn, em kêu người ta phải đổi luôn, đừng có đi đâu nữa hết á. Thôi bây giờ lát tổng kết sau, bây giờ mình đang quay phim, Anh đang chưa biết bao nhiêu á. chưa biết bao nhiêu. Với lại đúng tới không? trước cuối giờ chiều nếu mới chắc tiền đô vậy sao cuối giờ chiều đi 6 giờ anh nhận một lèo rồi anh đưa luôn, chứ thôi tới chiều còn nhận lắc nhắc nhiều lắm. Dạ em nhớ. Tức là anh qua bên đây phim trường này, anh nó muốn check với anh Khương là tổng cộng là được nhiêu tiền rồi, đúng không? Dạ. Để mình cộng với tiền của mình thì mình mới ước lượng được là mình chia cho bao nhiêu phong bì. Dạ. Tại vì nếu mình chỉ có 2 tỷ thì mình phải chia kiểu 2 tỷ. Còn đợt này anh đi là anh muốn mình giải quyết được hết thì mình giải quyết hết luôn. Rồi đợt tới nếu mình có đi nữa
thì mình sẽ tiếp tục huy động nữa. Dạ. Vậy thôi. Tại vì công việc nữa, còn phải công việc nữa chứ đâu phải thấy đâu không? Hiểu không? Cho nên bây giờ mình đã ước tính được khoảng 3 tỷ thì mình sẽ chia ra 1.500 phong bì. Mình đã xác định là mình sẽ có bỏ 1.500 phong bì thì mình cứ bỏ đúng 1.500 phong bì. Hãy mình có 3 tỷ thì mình chia mỗi phong bì là 2 triệu. Mình có 4,5 tỷ thì mình chia mỗi phong bì là 3 triệu. Hoặc là tiền nó đến sau thì mình cứ vậy mình tăng dần lên, đó tính sau. Mà trước mắt, anh nghĩ giờ trước mắt là chiều nay mình phải cần chia gấp nè. Ở Quảng Bình là mình dự kiến mình sẽ phát 200 phong bì. Thì giờ mình vô trước 200 phong bì trước. Rồi, rồi tới Quảng Trị mình dự kiến 500 hay 700 gì đó mình tính tiếp. Vậy là chiều nay anh nghĩ là tốt nhất là chiều nay mình vô trước 500 bao đi là đợi cho nó đỡ áp lực. Và còn bao nhiêu thứ nữa còn hiểu với anh không? Tại vì Thôi khổ lắm, mình làm cái chuyện mình không có đồng bạc nào hết, mình không có được cái gì hết đó mà soi mói phải nói này nói kia nó mệt lắm. Còn ở đây thì cũng xin thưa với quý khán giả luôn đó là anh em tụi tôi là toàn bộ cái chi phí chuyến đi là tự trả tự hết, riêng tiền vé máy bay không 40 mấy người, tiền vé máy bay cho tới giờ phút này là cũng khoảng 7-80 triệu. Mặc dù là Bamboo rồi Vietnam Airlines đồ có. Rồi giờ được rồi nha, em nắm vậy nha. Lát nữa cho người qua rút tiền cho anh Cương chứ không là anh Cương không có chuyển tiền được á. Mà ra ngoài nữa phức tạp nữa, cố gắng là mà lấy ra hết đi được như rồi về tính sau tiếp nha. Số dư thì mình sẽ báo cho khán giả là số dư rồi mình sẽ tính tiếp sau này. Còn trong ngày hôm nay là phải cố gắng là cho xong hết nha. Rồi anh Cương thì ngày 23 anh Cương mới ra thì anh Cương ngày mai anh Cương còn nữa thì ở nhà tính cho ảnh. Dạ ba em nha. Rồi. Anh rồi vậy em ha. Đó thì các bạn là coi như anh em là tự tất toàn bộ chi phí của chuyến đi này của mấy chục người, 40 mấy 50 người anh em mình là mình tự lo hết. Lý do vì sao đâu? Chấp nhận tốn kém nhưng mà sẽ có để chia ra nhiều tô, nhiều team, nhiều tốt thì đi mới hy vọng là vậy mới hy vọng đi được nhiều hộ. Chứ còn mình nhìn thấy mình biết là nếu mà một ngày đi cao lắm đó thiệt, đi nhanh lắm cao lắm được 20-30 hộ là hết. Di chuyển nữa. Bây giờ của em cứ ước lượng nó khoảng 1 tỷ tiền trong tài khoản thì em rút ra hết 1 tỷ. Em chuyển cho anh, còn tiền mặt hiện tại em cũng giữ bao nhiêu thì em đưa cho mấy bạn để mấy bạn em cũng tổng kết lại rồi mấy bạn đổi cho em rồi xong. Rồi ngày mai có gì nữa thì em sẽ tính tiếp rồi cuối chuyến này mình sẽ ngồi mình cộng cái rẹt lại. Nói cho hôm qua em cộng cũng chính xác lắm, em cộng tới từng đồng luôn á. Không, như mình cộng giữa đó. Nếu anh nói lên tới 50-70 tỷ mới mệt, không biết sao cộng. Em vừa mới làm cái đưa tài khoản ngân hàng mới, giờ họ chuyển bao nhiêu là anh thấy em đưa lên như rồi không? Thấy ai rồi. Bữa trước thì mình không biết được là giờ bà con cô bác gửi nhiều vậy. Gửi tại họ gửi lắt nhắt á 50%. Qua nay bà con cô bác cũng gọi điện rất là nhiều. Rồi tới đưa trực tiếp cũng được, rồi chuyển khoản. Nói chung là cảm giác là bà con mình đang rất là quan tâm, rất là thương đồng bào miền Trung, tất cả mọi người. Hồi nãy có một chiều nay em hẹn một chị, mình giờ đấy áo phao hả? Áo phao vẫn lấy chứ. Có một chị chỉ xưởng may áo phao mà để em hỏi coi làm sao, có thể là mình thay vì mình mua thì mình hỗ trợ tiền công nhân họ may. Giá nó rẻ hơn mà giờ không có hàng nó mới ghê. Không may kịp. Đó. Thì đó để thật sự là không may kịp, ngoại trừ là họ có xưởng. Không có xưởng mà họ ưu tiên cho anh em mình. Họ liên hệ em. Tại vì rất nhiều nghệ sĩ rồi hay là các anh em mạnh thường quân họ đi nhiều lắm. Nên ai cũng đi mua giống mình hết. Thì cái này là để em coi em có thể hỗ trợ tiền công nhân, tiền công thôi. Tin không bị lừa đó, bị lừa hết 3,8 triệu đó. Ai không? Team anh nè. Lừa vụ gì? Áo phao luôn. Nó đăng tin đó là nó bán áo phao giá rẻ. Mấy đứa này thấy vô nhảy vô đăng ký, xong nó kêu chuyển tiền cọc trước. Cọc trước 3,8 triệu, xong giờ cuối cùng nó biến mất luôn. Vậy giờ thật. Xong anh cười anh mới nói sao mấy tụi em là đệ tử Coleman mà sao tụi em hiền mà dễ bị lừa quá. Vậy cái thằng đó giờ chắc nó đang mua áo phao mặt đang nổi lên bệnh. Chưa bơi được vô bờ. Ác như trời. Bởi vậy đó, nhiều khi không phải là bà con cô bác mình không muốn giúp đâu, nhưng mà nhiều khi sợ lừa gạt, lừa đảo, rồi nhiều khi sao bây giờ nó có thể nghĩ ra nhiều cái trò mà hay ho vậy luôn, không hiểu luôn. Mạo danh đủ thứ trên đời chứ.
Mà bà con là vui lòng á, bà con đọc trên cái page, cái fanpage của mình. Nhưng mà bà con cô bác mình theo dõi hai kênh YouTube của Khương Dừa với anh Coleman, sao bà con cô bác không nắm thông tin ta? Là Khương Dừa với anh Coleman là chia sẻ là cái chỗ nào để gửi tiền vô rồi mà bà con cô bác không biết. Có nghĩa là mình chỉ cần vô YouTube mình coi là mình biết thông tin rồi, là bà con cô bác mình sẽ biết là gửi tiền vô chỗ nào. Đầy đủ liên tục. Mà bà con không biết ra cũng tin có nghĩa là Khương Dừa cũng đăng cái thông tin đó trên cái fanpage, mà bà con không có con fanpage sao mà bà con vô fanpage nhắn tin bây giờ chuyển tiền vô đâu? Có nghĩa là cái bài nó đăng liên tục ở trên cái trang của mình rồi, thì bà con cô bác vô đó thấy, thay vì mình bấm vô mình nhắn tin thì mình đã thấy cái bài viết đó thì mình cứ chuyển vô cái chỗ đó. Đó. Nhiều khi các cô chú anh chị lớn tuổi cũng muốn giúp mà không biết cách á, rồi hỏi tùm la chứ. Đâu sáng này anh mới ngồi buổi sáng sớm 7 giờ sáng là có ba Mạnh Thường Quân, chị Tuyết Phạm ở Ireland, Ái Nhĩ Lan gửi 40 triệu. Chị gia đình anh Tộc tại Canada gửi 34,5 triệu. Rồi một anh Mạnh Thường Quân, anh thường khách hàng của coffee đó gửi 1 triệu. Cả sáng sớm là nhận được 70 mấy rồi đó, 75,5 triệu. Dạ. Dạ, cũng thông qua cái này xin được cảm ơn đến các anh chị nha. Em cũng nhận của anh cũng nhiều lắm. Mà đến mang tận tay luôn. Dạ, thì có nhiều người họ muốn Chắc tới gửi người nhà, với lại họ gửi lời động viên cảm ơn mình. Nói chung rất là quý. Khi mà có chuyện thì mình mới thấy là bà con cô bác của mình có nhiều cái tấm lòng muốn chia sẻ. Cá ngon quá. Nhưng thật sự mà nói là áp lực lắm nha bà con. Mình biết em sao bên đây Nga nó không cả tối mà nó không ngủ luôn. Ví dụ như tiền của Khương Dừa, tiền Coleman cầm người 100 triệu đi sao cũng được, còn tiền của bà con của bác mình phải làm cho nó gửi vô á, nhận tin nhắn rồi nhận được chứ em ơi, trời ơi. Em nhận, bây giờ em phải chuyển cho mấy bạn phụ em nè. Giờ sáng qua nay là em lờ đờ nghe lỗ tai lùng bùng luôn, với lại cộng tin nhắn. Anh cảm luôn rồi. Nói giờ đang dập thuốc đó không. Nhưng mà mình cảm giác là mình đọc được càng nhiều tin nhắn thì mình sẽ càng vui hơn, số nó sẽ lớn lên. Anh phải nói lời phụ Nga luôn. Chứ nói chứ thiệt chứ một mình Khương Dừa với lại anh Coleman thì cũng làm đâu có bao nhiêu cho đủ. Lũ lụt mà thiệt hại nặng nhiều quá. Ngay cả giờ Khương Dừa với Coleman nhận 3-4 tỷ ra thì cũng chỉ giải quyết giúp bà con cô bác tạm thời thôi. Dạ. Nhưng mà hy vọng cái tình cảm đó, cái sự chia sẻ đó sẽ giúp bà con mình cảm thấy là được an ủi, thấy có sự chia sẻ đóng góp, bà con mình sẽ vui hơn. Thật ra nó là đúng, nếu mà nói đúng cái từ á là tức là dùng hồi sáng anh nói cái từ gì nè, xoa dịu nỗi đau. Nó chỉ có phần xoa dịu thôi. Dạ. Chứ còn ở trên thực tế là mình cứ hình dung ở ngoài đó là sống ở giữa biển nước, ta cô đơn mà người ta vừa thứ nhất vừa cô đơn, vừa nguy hiểm sức khỏe, vừa hiu quạnh rồi, vừa sức khỏe rồi lo lắng nữa. Quan trọng là sức khỏe. Rồi nhiều khi còn phải chứng kiến cảnh người thân, không anh nói thật luôn, đúng không? Cảnh người thân bị nước cuốn trôi rồi bị lũ nó quét vân vân, không có cách nào để giúp được. Bây giờ cái số người thiệt mạng, số người chết, số người thiệt mạng là chưa thống kê đầy đủ, là đã gần, chắc cũng gần 200 rồi sao á. Thì bà con cô bác cứ nghĩ đi, mình đi làm mà sáng mình rớt chừng 500 triệu mình thấy sót của rồi đó. Mà này là thiên tai lũ lụt tới mà cuốn sạch hết. Cũng nói gì mình đi mưa mà nước ngập nửa bánh xe là mình đã làng rồi. Còn này là ngập tới nóc nhà luôn. Thì không biết sống sao luôn. Kinh khủng. Cho nên thật ra một phần quà rồi thêm 1-2 triệu. Mặc dù là vậy đó, nhưng mà thực ra tế mà cũng không giải quyết được những cái mất mát của bà con đâu. Nhưng mà mình nghĩ cái điều quan trọng nhất là bà con ấm lòng, họ cảm thấy họ có niềm tin hơn, họ lạc quan hơn, để họ ráng bám víu chiến đấu với sự sống. Với lại có một số anh chị các bạn á, thay vì mình suy nghĩ tích cực, mình hướng về mình giúp bà con cô bác thì mình đừng có soi mói, mình làm cho nản lòng mấy người kia tội nghiệp người ta. Thì khi đi ra đó thực tế nó lại là một chuyện nó khác. Dạ. Hoài Linh cũng bị chỉ trích. Có thể mình trong cái lúc mà vui chơi nhảy múa thì mình chỉ trích, thì còn lúc này thì Khương Dừa nghĩ thì mình nên bớt chỉ trích xíu. Có thể là thì người ta làm, mỗi người có một cách làm,
Dạ. Nhưng mà quan trọng người ta hướng tới đồng bào miền Trung, nói chung sự chia sẻ, sự giúp đỡ. Mà mình nhiều khi họ làm họ không mệt, nhưng mà khi họ đọc được một cái comment á, cái họ bị nhục chí liền, họ buồn lắm, họ muốn buông hết. Nhưng mà khi họ buông thì ai là người tội nghiệp, là những người đồng bào á, là những người bị bão lụt á. Cho nên ví dụ những cái gì lúc nào thì cũng được, lúc nào mình có thể phân tích, chỉ trích rồi cũng được, nhưng mà Khương vừa nghĩ những lúc này mình nên hướng về đó. Sáng nay nè anh mà livestream con ông nội vô tự nhiên chửi mày tùm lum tà la. Ủa? Bởi vì Mày ngồi mày nói, còn đó mày hãy như cô Thủy Tiên đi. Cô Thủy Tiên chưa đi. Tại anh nói nhiều khi mình vì một công việc gì đó không đi được. Dạ. Ví dụ như Trấn Thành không đi được là cũng là bị chửi chắc luôn. Dạ. Cuối cùng đôi lúc cũng vẫn phải công việc, vẫn phải mưu sinh, vẫn phải sống. Nói chung mình phải có lo cho bản thân mình trước, rồi mình phải lo cho mọi người. Chứ đâu mình ra thân mình chưa lo xong rồi đi nói chuyện thánh tiếng tướng gì được. Dạ. Giống như đây Khương vừa đang ghi hình chương trình Thiên đường ẩm thực nè, mình phải bút lịch tất cả ekip nó phải cả nửa năm trước. Làm sao bỏ? Dạ, mình đâu thể hủy đâu được, nên phải làm xong mình đi. Nhưng mà Khương vừa nghĩ là một cái trận bão như vậy, một trận lụt như vậy thì nó thiệt hại rất là lớn. Mình sẽ có nhiều cái thời điểm mình giúp, thậm chí là Khương vừa nghĩ sau khi bão lụt đi qua là Khương vừa với Coleman có thể sắp xếp để trở lại để giúp những cái nhà cửa, nhà dân hay gì đó, hoặc là trường học, có thể như vậy. Nhiều thứ lắm. Dạ. Chứ sau sau bão lụt cái điều đáng sợ nhất là dịch bệnh. Dạ, ô nhiễm á, ô nhiễm rồi lương thực nữa. Dịch. Sau một trận đại hồng thủy là dịch bệnh. Dạ. Chắc chắn. Thuốc men rồi. Ở đây là cái trận đại hồng thủy này là nó còn lịch sử luôn, nó hơn cả trận đại hồng thủy năm 1979. Nếu quý vị bạn nào có sống cái thời đó thì sẽ biết. Đáng sợ vô cùng. Mai bây giờ mai 6:30 đúng không? 6:30 sáng. 6:30, 3 cho đến gần 8:30 là bắt đầu vô luôn hả? Nào đi luôn. Đi Quảng Trị, đi hai cái buôn, đi hai cái thôn. Một cái thôn là gì Gồ, anh quên mất rồi. Thôn hai dân thôn, tộc không hả? Không. Tên là lạ. Hai thôn mà như chưa ít người đến. Thật sự là Khương chưa ai đến. Chỉ mới đến Huế, Khương vừa chưa bao giờ đến Quảng Trị với lại Quảng Bình. Dạ. Không, Quảng Bình có hai cái thôn, còn những nơi kia là cũng có người đến. Dạ. Tức là trước đó đã có người đến rồi. Sáng mai mình sẽ đến hai thôn này nè bà con. Nhiều tin nhắn quá. Ông bà cô chú cũng thông cảm cho Khương Dừa với Coleman, tại vì còn công việc công ty nữa, còn nhiều thứ lắm. Nhưng mà còn nên đôi khi nó bị không có nghe được máy, hoặc là không có trả lời kịp tin nhắn của quý ông bà cô chú. Nhiều khi quý ông bà cô chú cũng chỉ muốn chuyển tiền hoặc là kiểm tra coi nó có chính xác hay không thôi, nhưng mà nhiều khi cũng chậm trễ xíu, ông bà cô chú cũng thông cảm. Nói chung là giờ ông bà cô chú cứ dựa trên hai cái số tài khoản đó cứ gửi là tới. Dạ. Đừng có Dạ, yên tâm. Dạ, yên tâm. Không tới thì Gửi là ngân tới, hàng nó sẽ báo lại, nó trả lại thôi. Dạ, chứ nó không có sợ bị lừa gạt thôi. Không, với bà con cô bác là sợ nhất là không tới kịp để mình đi mình giúp á. Dạ. Cái đó mới quý. Dạ, ngày mai mình đi thôn Chợ Gộ và thôn Phúc Duệ. Của huyện gì anh? Tôi không biết huyện hả? Đó. Xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình. Khoảng 180 hộ, gần 200 hộ, hai thôn bị ngập. Mà hai cái thôn này là hầu như là chưa có ai đến luôn. Dạ. Người khó vào quá, bếp tắc tị hết. Nói chung cái này là bên phía ekip cũng đã liên hệ rất là sát sao để nhận được cái sự hướng dẫn, chỉ dẫn của chính quyền địa phương. Còn Khương Dừa thì cũng thấy cũng có nhiều bạn trẻ cũng muốn chung tay, nhưng mà các bạn đi lẻ các bạn sẽ không có giúp được đâu, khó lắm, nó bị lộn xộn lắm. Nên các bạn nên nếu mà các bạn đi thì các bạn nên liên hệ chính quyền địa phương, hoặc là các bạn nên gửi một cái đoàn thể nào mà người ta đi á, giúp một lần. Nó luôn. nói gì nói vẫn nên tin tưởng chính quyền địa phương. Dạ, để người ta hướng dẫn. Một số bạn hay nói chung cứ nghĩ tích cực đi, đừng có nghĩ cái gì tiêu cực. Số bạn cứ nói là tại sao nó chính quyền địa phương, nói ở đâu cũng vậy. Thật ở ra đâu nhiều khi chính quyền địa phương giờ họ cũng bị ngập lụt nhà họ chứ bộ. Không,
Tại vì các bạn cứ nghĩ là chính quyền địa phương nó chính quyền mà mày được, ở đâu cũng có anh hùng, ở đâu cũng có thằng khùng thằng điên. Bây giờ ở đâu cũng có thằng Giang Hùng, thằng Hùng thằng Giang thì được, thằng khùng thằng Giang, nói đúng hơn. Nhưng mà thật sự là vậy thôi, các bạn liên hệ với chính quyền địa phương là cũng sẽ nhận được hỗ trợ rồi, ban chỉ huy quân sự rồi. Còn mình không thể hiểu được hết đâu. Còn làm gì cũng phải tin để tưởng mình vậy thôi, chứ bây giờ sắp sao xếp giờ? mình trao rồi cho nó, có người nào cũng có điều hết, chứ nhiều khi mọi người hay làm từ thiện mà gom vô chỗ á, mọi người thấy cái chỗ đó khổ quá cái mọi người ào vô đó, nhưng mà nhiều khi mấy cái chỗ lân cận á họ cũng chưa có nhận được giúp đỡ, nên mình phải hỏi để ta nắm thông tin, người ta biết hướng dẫn, chứ mình ở đây mình đâu có rõ về đường đi nước bước rồi đâu biết tình hình nó làm sao. Không, mình nghĩa là mình sẽ, cái đợt này thì hai anh em sẽ cố gắng đi trực tiếp càng nhiều càng tốt, nhưng mà chắc chắn không thể đi hết được. Ngay cả mình dự kiến là 1.250 hộ đợt này, nhưng mà chắc chắn là nhiều khi ra ngoài đó diễn biến chưa chắc đã đi được hết, mặc dù đi đông đảo như vậy cũng chưa biết được. Mình sẽ cố gắng hết sức để đưa tận tay. Còn nếu phần dư thì một là sẽ có hai hướng, một là mình sẽ gửi lại chính quyền địa phương, mà hai là anh em sẽ giữ lại để cho cái chuyến đi kế tiếp. Dạ. Nhưng mà mình nghĩ cái cách tốt nhất là mình cố gắng mình giải quyết hết luôn một đợt để cho gì rồi nó lại giữ tiền ở đó. Nói chung giữ tiền của bà con lo mà ngại lắm, nói thiệt, tiền mình giữ dễ. Dạ. Đó, giữ tiền của Hương Dừa có 100 triệu mà bữa giờ hỏi hoài. Rồi anh nói tiền của em rồi anh giữ cho kỹ nha anh. Nhớ số Suri nha anh. Nhớ số Suri. Nhớ số Suri, bà con nào nhận cái tiền của em là bà con rất là quý. Có chữ ký luôn á, chữ ký của Hương Dừa. Dạ. Nhưng mà anh nhớ ra đó, lúc mà bà con hỏi thăm anh cũng đừng có cười nha, nó trao từ thiện cười cũng bị chửi. Phải mệt khổ, nhiều khi đó mình muốn tạo cái niềm vui, tạo cái tiếng cười để nhiều khi có lạc cho quan, người lạc quan yêu đời chứ không có gì hết trơn. Giờ phải vậy nè, giờ làm cái gì cũng đi với cái mặt bây giờ làm gì thì ví dụ làm thì không sợ không ngán, nhưng mà khi bà con cô bác nhiều khi đó, trong hàng ngàn tin nhắn mà bà con cô bác thương á thì đó mình rất là vui, tự nhiên đúng một cái tin nhắn mà ví dụ nói bậy cái mình buồn liền, là mình sực lên sững lên liền à. Thì mình đó. cũng nhạy cảm không, dễ tổn thương, mong manh dễ vỡ, dễ buồn lắm. Dạ thôi, dạ xin được một lần nữa là gửi lời cảm ơn đến tất cả các mạnh thường quân, quý bà con cô bác đã yêu thương Hương Dừa, yêu thương Coleman và coi như đặt tín nhiệm nơi anh em chúng tôi, thì chúng tôi sẽ cố gắng là hết sức có thể. Hương Dừa là có một cái bịch là bịch đựng tiền với là một bịch đựng thuốc để Hương Dừa uống, đây tiền của bà con gửi đó, tổng kết còn nữa. Chân đỡ chưa? Dạ cũng đỡ, anh nó hơi teo, hơi ai cơ nó hơi bị căng nên bớt rồi. Đi yếu yếu này nó mất công, là tôi mất công lại hầu nữa. Dạ, có hai đứa cử theo để khiêng em mày. Lấy cái cán mà của ông Trường Giang á, ông Hoàng ẩm thực á. Nói chung là mình phải xông pha, mình có mặt ở đó thì bà con cảm giác là tin tưởng. Dạ, và con có cảm giác được là bà con sẽ gửi tiền để bà con giúp. Chứ gì dạ. Rồi Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên. Quảng Bình chiều mai, Quảng Trị là ngày mốt, còn Thừa Thiên Huế thì là 2 ngày, ngày kia và ngày nọ. Rồi ngày 25 ngày kết thúc ngày 24 tháng 10 năm 2020 thì 18 giờ ha anh. 18 giờ đi ha. 18 giờ ngày 24 tháng 10 năm 2020 không thì mình sẽ không giao dịch và xin tạm ngừng cái việc đóng góp cho cái đợt này. Đó, đợt tới thì mình sẽ thông báo kế tiếp nha quý vị các bạn. Cụ thể thông cảm. Tại vì tới tối ngày 24 18 giờ là mình xin khóa sổ lại. Đó, thì cũng thông qua cái video này cũng xin thông báo với quý vị bà con cô bác như vậy. Còn chỉ bên chỗ Hương Dừa thì bà con đã có số điện thoại, có cái số điện thoại liên lạc, có số tài khoản trực tiếp của Hương Dừa rồi. Còn phía bên nhánh của Coleman thì đã có một đầu mối duy nhất, đó là Nga Xoài Chua. Quý vị các bạn lưu ý dùm, Nga Xoài Chua, số điện thoại 0936 842 505. Tốt nhất là quý bà con cô bác theo dõi các cái fanpage đó, trên Facebook của Nga Xoài Chua, Facebook của Coleman thì Hương Dừa đều cập nhật thông tin liên tục đó. Dạ. Rồi. Cập nhật thông tin trên đó bà cô bác, nhưng mà cô bác không biết rõ, hỏi tùm lum chứ bà cô bác không biết, nhiều cũng nóng lòng nóng ruột. Còn bà cô chú theo dõi mọi chỉ có kênh của Hương Dừa với kênh Coleman, fanpage của Hương Dừa với fanpage của Coleman với fanpage của Hương Dừa, thông tin đầy đủ trên đó hết. Dạ, con số rồi. Dạ rồi, cảm ơn ạ. Dạ. Rồi sẽ tiếp tục cập nhật với quý vị bạn các diễn biến tiếp theo. Dạ. Rồi, nó vô làm đi. Dạ. Anh đi về.